Người đời gọi ta là ác thần. Họ nói ta mang đến bão lụt, chết chóc và những tai ương kinh hoàng nhất. Họ lập đàn tế lễ để xua đuổi ta, đắp những con đê khổng lồ để ngăn chặn bước chân ta. Nhưng đã bao giờ, trong suốt hàng ngàn năm qua, có một ai dừng lại để hỏi vì sao ta lại nổi giận? Vì sao một vị thần cai quản cả cõi đại dương bao la lại phải vướng bận với một ngọn núi bé nhỏ trên đất liền? Có những cuộc chiến kéo dài hết thế kỷ này sang thế kỷ khác, không phải vì lòng tham quyền lực, cũng chẳng phải vì thù hận cướp nước, mà đôi khi nó bắt nguồn từ một lý do rất đỗi con người. Một trái tim không biết cách buông tay. Ta là thủy tinh, chúa tể của thủy phủ, người cai quản hàng vạn dặm biển sâu, nơi ánh sáng mặt trời chỉ là một thứ xa xỉ tột cùng. Vương quốc của ta vĩ đại hơn bất kỳ vùng đất nào trên mặt đất. Những dặng san hô cổ đại trải dài như những dãy núi, lấp lánh đủ mọi sắc màu kỳ ảo dưới ánh sáng của loài dạ minh châu khổng lồ. Hàng vạn sinh linh, từ những đàn cá nhỏ bé tung tăng bơi lội, đến những con dao long hàng ngàn tuổi, những loài thủy quái to bằng cả một tòa thành. Tất cả đều cúi rạp mình mỗi khi ta lướt qua. Quyền lực của ta là tuyệt đối. Chỉ một cái vung tay của ta, mặt biển đang phẳng lặng như gương có thể cuộn lên những cơn sóng thần cao ngất trời. Chỉ một tiếng gầm của ta, những cơn bão lớn nhất sẽ hình thành, sẵn sàng nuốt chửng mọi sinh linh lỡ bước vào lãnh địa. Ta có tất cả mọi thứ mà một vị thần có thể khao khát: uy quyền, sự bất tử và sức mạnh. Nhưng sự bất tử đôi khi lại là một lời nguyền rủa tàn nhẫn nhất. Thử nghĩ mà xem, sống hàng vạn năm dưới đáy biển lạnh lẽo, ngày này qua tháng khác chỉ thấy màu xanh đen tĩnh mịch, chỉ nghe tiếng sóng vỗ đơn điệu và tiếng rên rỉ của những cỗ xương cá voi mục nát. Xung quanh ta có hàng triệu bầy tôi trung thành, nhưng không có lấy một người để trò chuyện. Không có ai hiểu được những suy nghĩ ẩn sâu trong ánh mắt lạnh lùng của một vị thần. Ta cô độc giữa chính vương quốc vĩ đại của mình. Sự cô độc ấy ngấm vào da thịt, lạnh hơn cả dải băng băng giá ở tận cùng Bắc Hải. Và rồi, định mệnh đã gõ cửa thủy phủ. Hôm đó, mặt biển Đông hiếm hoi có một ngày lặng gió. Mặt nước trong xanh như một tấm gương khổng lồ phản chiếu bầu trời mùa thu tuyệt đẹp của đất Văn Lang. Ta quyết định hóa thân thành một luồng bọt biển, nương theo dòng hải lưu mặn mòi, lướt qua những cửa biển sầm uất, ngược dòng sông Hồng đỏ nặng phù sa, tiến sâu vào vùng đất liền, nơi mà ta hiếm khi đặt chân tới. Điểm đến vô tình của ta là kinh đô Phong Châu, nơi trị vì của Hùng Vương thứ 18. Nghe đồn, vua Hùng đang tổ chức một hội lớn chưa từng có để kén rể cho công chúa Mị Nương. Lời đồn về sắc đẹp của Mị Nương đã lan truyền xuống tận thủy phủ, khiến ngay cả những lão rùa biển ngàn năm cũng phải tặc lưỡi suýt xoa. Ta vốn dĩ không bận tâm. Sắc đẹp phàm trần làm sao sánh được với vẻ đẹp vĩnh cửu của biển cả. Ta đến Phong Châu chỉ vì tò mò, muốn xem loài người nhỏ bé làm cách nào để chọn ra kẻ xứng đáng nhất. Nhưng ta đã nhầm. Một sai lầm đánh đổi bằng cả hàng ngàn năm đau khổ. Khoảnh khắc ta đặt chân bước vào sân rồng của kinh đô Phong Châu, gió mùa thu xào xạc thổi qua những tán cây đa cổ thụ. Hương hoa bưởi thoang thoảng quyện trong không khí, một thứ mùi hương dịu dàng và ấm áp mà dưới đáy biển chẳng bao giờ có. Đám đông hàng vạn người chen lấn, ồn ào xung quanh bỗng chốc mờ đi, tan biến vào hư không. Mọi âm thanh từ tiếng chiêng trống huyên náo đến tiếng xì xầm bàn tán đều tắt ngấm. Vì ở ngay chính giữa sảnh đường, phía sau tấm rèm lụa mỏng manh đung đưa trong gió, nàng đang đứng đó. Mị Nương. Nàng lộng lẫy và rực rỡ hơn bất kỳ viên ngọc trai quý giá nào ta từng lưu giữ dưới thủy phủ. Da nàng trắng muốt, không phải cái màu trắng bệch lạnh lẽo của xác chết dưới đáy sâu, mà là màu trắng hồng của sự sống, của lớp bọt sóng vỗ vào bờ cát trong buổi bình minh. Mái tóc đen nhánh của nàng buông dài, óng ả như dòng suối đêm, khẽ lay động theo từng nhịp thở. Nàng mặc chiếc áo tứ thân dệt bằng những sợi tơ mỏng nhất, thêu họa tiết chim lạc bay lượn. Nhưng điều thực sự đâm xuyên qua lớp áo giáp lạnh lẽo của ta, điều khiến trái tim của vị thần đại dương này chệch nhịp, không phải là nhan sắc kiều diễm ấy,
Đó là ánh mắt của nàng. Một đôi mắt to, tròn, đen láy, trong veo như mặt hồ mùa thu. Trong đôi mắt ấy ẩn chứa một sự dịu dàng đến nao lòng, một sự ấm áp đủ sức làm tan chảy ngay cả những tảng băng khổng lồ nhất ở biển khơi. Khi ánh mắt nàng tình cờ lướt qua đám đông và dừng lại nơi ta, một nụ cười mỉm khẽ nở trên môi nàng. Chỉ một nụ cười nhẹ nhàng thôi, nhưng nó giống như một ngọn đuốc sáng rực ném thẳng vào vực sâu tăm tối trong tâm hồn ta. Sự cô độc vạn năm bỗng chốc vỡ vụn. Trần gian thường mộng mơ về thứ gọi là tiếng sét ái tình. Quả thực, cảm giác ấy thật kỳ lạ. Nó giống như một ngọn giáo tẩm độc đâm xuyên qua lồng ngực. Không có máu tuôn rơi, nhưng để lại một vết thương vô hình nhức nhối, một thứ chấp niệm vĩnh viễn không thể buông bỏ. Ngay khoảnh khắc ấy, trong tâm trí ta chỉ còn vang lên một giọng nói duy nhất. Ta phải có được nàng. Ta không cần cả đại dương vĩ đại kia nữa. Ta sẵn sàng đánh đổi vương quyền, đánh đổi sự bất tử, chỉ để được ở bên cạnh Mị Nương, được sưởi ấm trong ánh mắt dịu dàng đó. Ta sải bước tiến thẳng lên sành đường. Khí chất uy dũng của biển cả tỏa ra từ từng bước chân, khiến đám đông phàm nhân xung quanh không tự chủ được mà lùi lại, dạt ra hai bên nhường đường. Ta khoác chiến bào vảy cá lấp lánh ánh xanh thẳm, mang theo hơi thở mặn mòi của gió biển. Ta đứng thẳng người, đối diện với vua Hùng. Nhưng ta không phải là kẻ duy nhất mang khí thế bức người. Từ phía đối diện, một gã đàn ông khác cũng đang sải bước tiến vào. Hắn có một thân hình vạm vỡ, da rám nắng sạm màu đất đỏ phù sa. Hắn khoác trên mình chiếc áo choàng bằng lông thú rừng dũng mãnh, ánh mắt kiên định, vững chãi như một tảng đá ngàn năm không suy xuyển. Dưới chân hắn, đất đai dường như đang rung chuyển nhẹ theo từng nhịp bước. Đó là Sơn Tinh, chúa tể của những ngọn núi cao, kẻ cai quản vùng tản viên linh thiêng đầy huyền bí. Ánh mắt của ta và hắn chạm nhau ngay giữa sân rồng. Nếu ánh mắt có thể giết người, có lẽ kinh đô Phong Châu đã bị san phẳng ngay lúc đó. Không khí xung quanh như đông cứng lại. Sát khí bùng lên ngùn ngụt. Một bên là sức mạnh cuồn cuộn, sâu thẳm và khó lường của dòng nước. Một bên là sự tĩnh lặng, vững vàng và kiên cố của núi non. Hai vị thần, hai thái cực hoàn toàn đối lập của tự nhiên, cùng đứng chung dưới một mái vòm, cùng khao khát một người con gái. Vua Hùng ngồi trên chiếc ngai vàng chạm trổ hoa văn trống đồng Đông Sơn. Ông ta vuốt chòm râu bạc trắng, vầng trán nhăn lại, mồ hôi dịn ra lấm tấm. Ta có thể thấy rõ sự bối rối tột độ trong mắt vị vua phàm trần ấy. Đứng trước một tình thế tiến thoái lưỡng nan, ông ta nhận ra mình đang chơi đùa với lửa. Từ chối những vương tôn công tử phàm trần đã đành, đằng này lại phải từ chối một vị thần, mà ở đây lại có tới hai vị. Phật ý Sơn Tinh, núi đồi sẽ sụp lở, thú dữ sẽ tràn xuống băm vằm bản làng. Phật ý ta, bão táp sẽ nổi lên, đại hồng thủy sẽ nhấn chìm cả vương quốc xuống đáy vực. Không có lựa chọn nào là an toàn. Bầu không khí trong điện Thái Hòa căng thẳng đến mức nghẹt thở. Bạn thậm chí có thể nghe thấy rõ tiếng vo ve của một con muỗi bay ngang qua, hay tiếng một giọt mồ hôi rơi lộp bộp xuống nền đá cẩm thạch. Cả bá quan văn võ, hàng ngàn lính canh đều nín thở chờ đợi một phán quyết định đoạt sinh mệnh của cả vương quốc. Mị Nương nép sát vào sau rèm lụa, đôi bàn tay ngọc ngà siết chặt vạt áo, ánh mắt bồn chồn, lo âu nhìn ra ngoài. Và rồi, sau một hồi trầm ngâm suy tính, vua Hùng từ từ đứng lên. Giọng nói của ông, tuy cố tỏ ra uy nghi nhưng vẫn giấu không được sự e dè. Hai vị thần, quả thực đều là những bậc tài trí xuất chúng, pháp thuật cao cường, thần oai lẫm liệt. Một người trị vì chốn non cao, một kẻ cai quản nơi biển thẳm, 10 phân vẹn 10. Quả nhân thực sự không biết phải chọn ai để gả con gái yêu của mình. Vậy, ta đành nhờ vào duyên số và lòng thành của hai vị. Ông ta hắng giọng, đưa mắt nhìn quanh bá quan văn võ trước khi dõng dạc tuyên bố. Ngày mai, khi mặt trời vừa ló dạng, hễ ai mang sính lễ đến đây trước, ta sẽ lập tức gả Mị Nương cho người đó. Không một lời oán thán. Ta mỉm cười tự tin, khẽ nhếch mép nhìn sang tên Sơn Tinh kia. Sính lễ ư? Cho trẻ con. Vua Hùng có lẽ không biết ta giàu có đến mức nào.
Thủy phủ của ta chứa cả ngàn vạn dương châu báu không đáy. San hô đỏ rực to bằng thân cây cổ thụ. Ngọc trai đen quý hiếm phát sáng trong đêm, vàng bạc vớt từ vô số những vụn biển bí ẩn. Ta chỉ cần vẫy tay một cái, tôm cá sẽ đội sính lễ xếp thành hàng dài từ bờ biển lên tận Phong Châu. Hắn, một kẻ nghèo nàn sống trên ngọn núi Tản Viên hoang vu, quanh năm làm bạn với khỉ vượn và cỏ cây, lấy gì để đọ sự giàu có và xa hoa với ta? Nhưng nụ cười của ta bỗng dưng đông cứng lại, chết lặng. Khi vua Hùng hắng giọng, mở cuộn giấy ra và bắt đầu đọc danh sách sính lễ, từng lời từng chữ của lão ta như những mũi giáo tẩm độc đâm phập vào ngực ta. Sính lễ bao gồm 100 ván cơm nếp, 100 nệp bánh chưng, voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao, đúng số lượng, không được thiếu một món. Bất cứ ai thiếu một món, dù đến sớm thế nào, cũng tuyệt đối không được rước dâu. Sự tàn nhẫn và thâm độc đến mức kinh tởm được giấu kín sau một lời thách cưới. Cơm nếp, bánh chưng, voi, gà, ngựa, tất cả đều là những sản vật trên mặt đất. Tất cả đều là những con vật, những món ăn đặc trưng của núi rừng. Đối với Sơn Tinh, việc tìm kiếm những thứ này dễ như trở bàn tay. Hắn chỉ cần bước ra sau ngọn núi của hắn, hô một tiếng, là cả đàn voi rừng, gà rừng, ngựa rừng sẽ tự động phủ phục dưới chân hắn. Lúa nếp trên nương rẫy của hắn thì nhiều vô số kể. Nhưng còn ta là chúa tể đại dương. Lãnh địa của ta là nơi nước mặn chát và ánh sáng không chạm tới. Dưới đáy đại dương sâu thẳm của ta, lấy đâu ra cơm nếp, lấy đâu ra voi mọc ngà, lấy đâu ra gà mọc cựa. Trái tim ta co thắt dữ dội. Một luồng khí lạnh ngắt chạy dọc sống lưng, buốt hơn cả băng giá. Ta bàng hoàng nhận ra, đây không phải là một cuộc thi công bằng. Đây là một sự thiên vị trắng trợn. Một cái bẫy hoàn hảo được giăng ra để triệt hạ ta một cách hợp pháp. Vua Hùng, lão già xảo quyệt đó đã ngầm chọn Sơn Tinh từ trước. Lời thách cưới mang danh công bằng ấy, thực chất chỉ là một bức màn nhung lộng lẫy để che đậy sự khước từ phũ phàng dành cho ta. Ông ta sợ uy quyền của núi rừng, sợ những trận lở đất đe dọa trực tiếp kinh đô, hơn là sức mạnh của đại dương xa xôi. Và quan trọng hơn cả, ông ta muốn Mị Nương tiếp tục sống một cuộc sống an toàn trên mặt đất, chứ không muốn nàng phải chìm sâu xuống thủy phủ lạnh lẽo cùng ta. Ta đứng trơ ra giữa điện Thái Hòa, ánh mắt ta hằn lên những tia đỏ rực của sự phẫn nộ tột cùng. Bàn tay ta nắm chặt lấy cán đinh ba đến mức các khớp xương kêu răng rắc. Ta nhìn sang Sơn Tinh, tên khốn đó đang nhếch mép cười đắc thắng. Một nụ cười nửa miệng đầy khiêu khích, như thể hắn đang chế giễu sự bất lực của ta. Nụ cười ấy khiến máu trong cơ thể ta sôi sục, thiêu đốt chút lý trí cuối cùng. Ta đưa mắt nhìn về phía rèm lụa, nơi bóng hình Mị Nương đang đứng mờ ảo. Nàng có nhận ra sự bất công tàn nhẫn này không? Nàng có biết rằng cha nàng đang đẩy kẻ yêu nàng say đắm vào một con đường cụt không? Trái tim nàng có mảy may xót thương cho vị thần biển cả đang bị dồn vào thế chân tường này không? Không có tiếng trả lời, chỉ có sự im lặng đến đáng sợ của vương triều. Nhưng bản ngã của một vị thần đại dương không cho phép ta cúi đầu nhận thua. Sự kiêu hãnh ngàn năm không cho phép ta bỏ cuộc trước một lão vua phàm trần và một gã tiều phu chúa núi. Tình yêu mãnh liệt, cuồng nhiệt và có phần mù quáng đã lấn át toàn bộ tư duy logic của ta. Được, cơm nếp, voi 9 ngà, gà 9 cựa. Ta sẽ mang đủ cho các người xem. Ta gầm lên một tiếng, âm thanh vang dội làm rung chuyển cả những cột gỗ lim trong đại điện. Ta hất tung tà áo bào vải cá, quay lưng bước đi một mạch ra khỏi cửa cung mà không thèm ngoái đầu lại nhìn thêm một lần nào nữa. Gió bắt đầu rít lên từng hồi ghê rợn theo từng bước chân bực tức của ta. Mây đen từ ngoài khơi xa bắt đầu tụ tập lại. Ta sẽ chứng minh cho lão vua già kia thấy, cho tên chúa núi ngạo mạn kia thấy. Thủy tinh ta có thể làm được mọi thứ. Kể cả việc lật tung cả tam giới, vắt kiệt sinh mệnh của biển cả, ta cũng phải tìm cho ra những thứ sính lễ oái oăm kia. Mị Nương nhất định phải là của ta. Ngay trong cái khoảnh khắc ta bước chân rời khỏi điện Thái Hòa, biển Đông bắt đầu dậy sóng. Không phải là những gợn sóng lăn tăn xô bờ thường ngày,
mà là những cột nước khổng lồ, cao vút, đen kịt, giận dữ gầm thét như muốn xé toạc cả bầu trời. Sự phẫn nộ của ta truyền thẳng xuống tận những rãnh nứt sâu nhất của đại dương. Toàn bộ thủy phủ chìm trong một sự náo loạn và hoang mang chưa từng có trong lịch sử hàng vạn năm qua. Ta vung cây đinh ba đập mạnh xuống rặng san hô lửa. Một làn sóng âm rúng động truyền đi khắp tứ hải bát hoang. Lệnh của ta được ban ra, sắc bén và tàn nhẫn như một nhát chém. Bằng mọi giá, dù có phải cạn kiệt cả Biển Đông, dù có phải đánh đổi bằng sinh mạng của hàng vạn loài thủy tộc, phải tìm cho ra 100 ván cơm nếp, 100 nẹp bánh chưng, voi 9 ngả, gà 9 cửa, ngựa 9 hồng mao trước khi mặt trời mọc. Các ngài tể tướng rùa biển, những vị trưởng lão cá kình ngơ ngác nhìn nhau. Bọn họ quỳ rạp xuống nền cát lạnh lẽo, run rẩy bầm báo. Bầm thủy tề, cơm nếp, bánh chưng là lúa gạo trồng trên mặt đất, sao có thể tìm thấy dưới nước? Voi, gà, ngựa là thú chạy trên rừng núi. Thủy phủ chúng ta nghìn năm nay làm gì có những loài này? Không có thì phải biến cho ra. Ta gầm lên, đôi mắt đỏ ngầu như máu. Kẻ nào dám nói chữ không thể trước mặt ta sẽ tự tay moi tim kẻ đó. Khi một kẻ si tình bị dồn vào đường cùng, tình yêu sẽ lập tức biến thành sự tuyệt vọng, và người ta sẵn sàng làm những điều điên rồ nhất, tàn nhẫn nhất. Đêm hôm đó, dưới đáy đại dương tối tăm, ta đã trở thành một bạo chúa thực sự. Ta không cho phép bất kỳ sinh linh nào được nghỉ ngơi. Hàng triệu vạn tôm cá, dao long, thùng luồng bị xua đi lùng sục khắp các hang cùng ngõ hẻm của biển cả. Ta tự mình lao xuống vực Mariana sâu nhất, nơi áp suất của nước có thể nghiền nát cả những tảng đá hoa cương cứng nhất. Ta dùng tay không đào bới từng tảng đá trầm tích ngàn năm, xẻ tung những dãy núi đá ngầm chỉ để tìm kiếm những viên ngọc trai, những viên dạ minh châu có hình dáng giống với hạt gạo nếp nhất. Bàn tay của vị thần biển cả rỉ máu. Những giọt máu xanh thẳm hòa vào dòng nước buốt giá, nhưng ta không hề cảm thấy đau đớn. Nỗi đau thể xác lúc này làm sao sánh được với nỗi sợ hãi đang cào xé trong tim. Sự sợ hãi mất đi mị nương. Nhưng ngọc trai thì không thể ăn được. Nó không phải là cơm nếp, càng không phải là bánh chưng. Ta nổi điên. Ta dùng thứ ma thuật cổ xưa và cấm kỵ nhất của thủy phủ, rút cạn sinh lực của chính mình để cưỡng ép vạn vật phải thay đổi hình dạng. Ta bắt những con hải tượng khổng lồ, những kẻ thống trị vùng biển lạnh giá, phải chịu đựng sự đau đớn tột cùng khi xương hàm của chúng bị kéo dài ra, ép mọc thêm thành 9 chiếc ngà nhọn hoắt. Tiếng giống thảm thiết của loài hải tượng vang dội khắp đáy biển. Nhưng trái tim ta lúc đó đã lạnh ngắt như băng. Ta tìm kiếm những loài cá ngựa quý hiếm nhất, to lớn nhất, ép chúng phải hấp thụ linh khí của biển khơi để mọc ra những dải bờm đỏ rực như máu. Hóa thành ngựa 9 hồng mao. Ta săn lùng những loài thủy điểu tàn bạo nhất dưới rãnh biển sâu, dùng phép thuật biến những chiếc vây sắc nhọn của chúng thành những chiếc cựa gà đầy chết chóc. Cả một đêm dài, Biển Đông không có lấy một giây phút bình yên. Biển rên rỉ, biển quằn quại trong đau đớn. Sức mạnh của ta bị vắt kiệt đến mức tưởng chừng như cạn đáy. Linh lực hao tổn nghiêm trọng khiến nhịp thở của ta trở nên nặng nhọc. Từng luồng khí lạnh buốt tràn vào phổi rát buốt. Có những khoảnh khắc, bóng tối của đáy biển như muốn nuốt chửng lấy tâm trí ta, lôi ta xuống vực sâu của sự kiệt quệ. Ta loạng choạng, khuỵu gối xuống lớp bùn lầy lạnh lẽo. Nhưng đúng vào cái giây phút mà sự tuyệt vọng sắp sửa đánh gục một vị thần, thì trong khoảng không tối tăm ấy, hình bóng của Mị Nương lại hiện lên. Nụ cười dịu dàng của nàng, đôi mắt trong veo như mặt hồ mùa thu của nàng. Chúng như một ngọn hải đăng duy nhất rực sáng giữa biển đêm, kéo ta khỏi sự gục ngã. Chỉ cần ta mang được những thứ này đến. Ta lẩm bẩm, cắn chặt răng đến mức bật máu, gượng gạo đứng dậy. Nàng sẽ là của ta. Vua Hùng sẽ phải cúi đầu trước sức mạnh của đại dương. Tên Sơn Tinh kia sẽ phải chứng kiến ta rước nàng đi. Và rồi một phép màu, hay đúng hơn là sự cưỡng ép tàn nhẫn của ma thuật đã xảy ra. Khi ánh bình minh vừa hé rạng ở đằng đông, những tia nắng đầu tiên xuyên qua mặt nước biển, nhuộm đỏ cả một vùng rộng lớn.
Phía dưới mặt nước đỏ ối ấy, một cảnh tượng không tưởng đã thành hình. Một ngọn núi xính lễ, lấp lánh ánh ngọc trai, san hô và những kỳ chân dị bảo được hóa phép thành hình dáng của bánh chưng, cơm nếp. Phía sau đó là những con dị thú khổng lồ, hải tượng 9 ngà, thủy điểu 9 cựa, cá ngựa 9 hồng mao, đang ngoan ngoãn xếp thành hàng, nằm sẵn sàng trên lưng những con rùa biển khổng lồ. Ta đã làm được. Dù là những thứ trái với luân thường đạo lý của tự nhiên, trái với quy luật của sinh tử, ta cũng đã ép biển cả phải đẻ ra cho ta. Không màng đến sự mệt mỏi rã rời, không thèm băng bó những vết thương đang tứa máu. Ta vội vã cưỡi lên lưng con thuồng luồng lớn nhất. Ta vẫy tay dẫn đầu đoàn tùy tùng rẽ nước, lao thẳng về phía kinh đô Phong Châu với tốc độ của một tia chớp. Gió biển thổi tung mái tóc ướt đẫm của ta. Trái tim ta đập từng nhịp dồn dập, rộn ràng như trống trận. Ta tưởng tượng ra khuôn mặt kinh ngạc tột độ của vua Hùng. Ta tưởng tượng ra vẻ mặt nhăn nhó, thảm hại của Sơn Tinh. Và trên hết, ta tưởng tượng ra ánh mắt rạng ngời, nụ cười bẽn lẽn của Mị Nương khi thấy ta vượt qua mọi rào cản để đến đón nàng. Ta đã thắng. Ta đã xé nát cái cửa ải bất công nhất thế gian này. Nhưng ông trời hay chính số phận dường như luôn có một thú vui bệnh hoạn là trêu đùa những kẻ si tình đến mù quáng. Khi đoàn sính lễ vĩ đại của ta tiến vào sân rồng của vua Hùng, mặt trời chỉ mới nhô lên khỏi ngọn tre. Sương mù sáng sớm vẫn còn lãng đãng bay là trên mặt đất, mang theo hơi lạnh mỏng manh của mùa thu. Nhưng cung điện rộng lớn, vắng tanh, không có tiếng chiêng trống đón rước rộn rã, không có những hàng cờ hoa rực rỡ tung bay, chỉ có sự im lặng đến rợn người. Gió lạnh lùa qua sảnh đường, cuốn theo những mảnh giấy đỏ. Tàn tích của một buổi lễ thành hôn bay lả tả trên sân gạch cẩm thạch. Trái tim ta đột nhiên hẫng đi một nhịp. Một linh cảm chẳng lành lạnh toát lan từ sống lưng lên đỉnh đầu. Ta nhảy phắt xuống khỏi lưng thuồng luồng, bước những bước đi loạng choạng, nặng nề vào trong đại điện. Một lão quan coi thành già nua từ trong góc khuất bước ra. Nhìn thấy ta với bộ dạng sát khí đằng đằng, đôi mắt đỏ ngầu và toàn thân ướt sũng, lão ta kinh hãi đến mức ngã khuỵu run rẩy quỳ rạp xuống đất, hai hàm răng đánh bỏ cạp vào nhau, lắp bắp bẩm báo. Bẩm, Thủy Tề thần quân, ngài đến muộn rồi ạ. Ta túm lấy cổ áo lão, xách bổng lão lên khỏi mặt đất, gằn từng chữ. Mị Nương đâu? Nói, Mị Nương của ta đâu? Sơn Tinh thần quân đã đem sính lễ đến từ lúc gà gáy canh đầu. Vua Hùng đã cho rước công chúa Mị Nương về núi Tản Viên rồi ạ. Gà gáy canh đầu. Một tiếng nổ ầm vang trong đầu ta, phá nát toàn bộ lý trí. Bọn chúng đã tính toán tất cả. Một cái bẫy hoàn hảo, tàn nhẫn và không có một chút kẽ hở nào dành cho ta. Sơn Tinh sống trên núi, những thứ sính lễ khốn kiếp đó hắn đâu cần phải đi tìm. Voi, gà, ngựa, hắn chỉ cần bước ra sau ngọn đồi là có đủ hàng vạn con. Hắn đã trực chờ sẵn sính lễ ngay từ nửa đêm hôm trước, chỉ chờ tiếng gà gáy đầu tiên là Đường Hoàng rước Mị Nương đi. Còn ta bị ép phải vắt kiệt sinh lực, đánh cược cả sinh mạng dưới đáy biển sâu tăm tối, phá vỡ mọi quy luật của tự nhiên để tạo ra những thứ không tồn tại. Ta đã đánh đổi tất cả, hy sinh tất cả, chỉ để đổi lại một sự lừa dối đê hèn, một sự sỉ nhục tột cùng này ư? Thật nực cười. Khi ta đã dốc cạn trái tim mình, cống hiến tất cả những gì tốt đẹp nhất, vượt qua cả giới hạn của sinh tử, chỉ để cay đắng nhận ra rằng ngay từ đầu, bạn vốn dĩ không hề có cơ hội chiến thắng. Khởi điểm của bạn đã là vạch đích của kẻ khác. Bạn chạy thục mạng trong vô vọng, trên một đường đua mà trọng tài và đối thủ đã bắt tay nhau để loại trừ bạn. Sự im lặng của kinh đô Phong Châu lúc này như đang mỉa mai sự ngây thơ của ta. Mị Nương, nàng đã ngoan ngoãn bước lên kiệu hoa của kẻ khác. Nàng có ngoái lại nhìn biển đông lần nào không? Nàng có rơi một giọt nước mắt nào cho kẻ đang điên cuồng vì nàng không? Không có gì cả. Trái tim ta vỡ vụn. Âm thanh của sự đổ vỡ ấy vang vọng trong tâm trí ta, sắc nhọn như hàng ngàn mảnh thủy tinh cắt vào da thịt. Nhưng nỗi đau đớn tuyệt vọng đó không kéo dài lâu.
Nó giống như dầu đổ vào một chảo lửa đỏ rực. Sự đau đớn lập tức bị thiêu rụi, hóa thành một ngọn lửa của sự căm phẫn tột độ. Tình yêu mãnh liệt, cuồng nhiệt mà ta dành cho Mị Nương bỗng chốc biến dạng. Nó không còn là thứ tình cảm trong trẻo muốn che chở, muốn sưởi ấm nữa. Nó biến thành một sự chiếm hữu điên loạn, một sự thù hận độc hại tàn phá mọi thứ. Nếu ta không có được nàng, thì không một kẻ nào trên thế gian này được phép có nàng. Giọng nói của ta lúc này không còn là của một vị thần tình yêu, mà là của một ác ma thực sự. Lửa hận bốc lên ngùn ngụt, thiêu đốt chút lý trí cuối cùng sót lại. Kẻ nào dám cướp đi thứ thuộc về ta, kẻ nào dám lừa gạt ta, kẻ đó phải trả giá bằng cả mạng sống, bằng máu, bằng sự tàn phá. Sơn Tinh, Lão Vua Hùng, các người sẽ phải hối hận. Ta ngửa cổ lên trời gầm lên một tiếng giống kinh hoàng xé toạc bầu trời yên ả của Phong Châu. Tiếng gầm mang theo sức mạnh nguyên thủy của đại dương, làm nứt toác những viên gạch cẩm thạch dưới chân. Từ ngoài khơi xa, đại dương dường như nghe thấy tiếng gọi của chủ nhân nó. Những đám mây đen kịt, khổng lồ ùn ùn kéo tới, che khuất hoàn toàn mặt trời rực rỡ, nhấn chìm vương quốc Văn Lang vào một màn đêm tăm tối đáng sợ. Gió bão nổi lên rít gào thảm thiết, như tiếng khóc của hàng vạn oan hồn vất vưởng. Ta giương cao cây đinh ba đẫm máu, đôi mắt đỏ rực như hai hòn than đang cháy, chỉ thẳng về phía ngọn núi Tản Viên mờ sương ở phía xa xăm. Nơi đó, tên trộm đang giơ vật của ta. Sự kiêu hãnh của biển cả không cho phép ta lùi bước. Cuộc chiến tàn khốc nhất, đẫm máu nhất trong lịch sử Văn Lang chính thức bắt đầu. Máu sẽ phải đổ để rửa sạch nỗi nhục nhã này. Ta đứng trên ngọn sóng bạc đầu cao hàng chục trượng, chiếc áo choàng vảy cá đỏ thẫm tung bay trong gió bão. Phía sau ta, hàng vạn thủy binh, những con mộc long khổng lồ, những bầy thuồng luồng vảy đen sắc nhọn, những bầy cá sấu thành tinh mọc sừng, đang gầm rú vang trời. Chúng là hiện thân của cơn cuồng nộ dưới đáy đại dương, là thứ vũ khí hủy diệt tàn bạo nhất mà ta từng triệu hồi trong suốt hàng vạn năm trị vì thủy phủ. Đi đến đâu, ta gọi mưa gọi gió đến đó. Những đám mây đen đặc quánh như mực nấp kín cả bầu trời, che khuất hoàn toàn ánh sáng mặt trời, biến ban ngày thành một đêm dài vô tận. Sấm chớp rạch ngang dọc trên đỉnh đầu xé toạc tầng không, chiếu sáng những khuôn mặt vặn vẹo vì căm phẫn của bầy thủy quái. Ta đưa cây đinh ba đẫm máu lên cao, chỉ thẳng về phía ngọn núi Tản Viên đang lẩn khuất trong màn sương mờ mịt ở phía chân trời. Tiến lên, nhấn chìm tất cả cho ta. Kẻ nào dám cản đường, giết không tha. Lệnh của ta vừa dứt, toàn bộ hệ thống sông ngòi của đất Văn Lang như bừng tỉnh sau một giấc ngủ dài. Sông Hồng, sông Đà, sông Lô. Những con sông hiền hòa vốn mang lại sự sống cho vùng đồng bằng châu thổ, nay bỗng chốc trở thành những con trăn khổng lồ nổi điên, oằn mình cuộn sóng. Nước dâng lên cuồn cuộn, hung hãn đục ngầu phù sa. Nước phá vỡ mọi bờ đê. Nước tràn qua những khu rừng rậm rạp. Nước xé toạc mọi chướng ngại vật ngáng đường nó. Chỉ trong chớp mắt, toàn bộ vùng đồng bằng Phong Châu trù phú biến thành một biển nước mênh mông, trắng xóa. Những ngôi nhà sàn bằng tre nứa mỏng manh bị cuốn phăng đi như những chiếc lá khô trên mặt hồ. Những cánh đồng lúa nếp vàng ươm chuẩn bị đến kỳ thu hoạch. Thứ mà lão vua già kia đòi làm sính lễ, phút chốc chìm sâu dưới đáy bùn lầy mặn chát. Tiếng khóc than thảm thiết của loài người vang lên từ những nóc nhà đang chìm dần, tiếng kêu gào hoảng loạn của súc vật bị nước cuốn trôi. Tất cả tạo nên một bản hòa tấu rùng rợn của cái chết và sự hủy diệt. Nhưng lúc ấy tai ta đã hoàn toàn ù đi. Ta không còn nghe thấy tiếng khóc của sinh linh phàm trần nữa. Trong đôi mắt đỏ ngầu rực lửa của ta chỉ phản chiếu một hình bóng duy nhất. Ngọn núi Tản Viên sừng sững, kiêu ngạo chọc thẳng lên trời cao. Nơi đó, tên chúa núi đê tiện đang giấu đi người con gái của ta. Sơn Tinh, thằng hèn nhát kia, ra đây nhận lãnh cơn thịnh nộ của biển cả đi. Ta vận chút linh lực cường đại nhất của thủy phủ, giáng mạnh cây đinh ba xuống mặt nước đục ngầu. Một cột sóng thần khổng lồ cao bằng cả một ngọn đồi bất ngờ bắn vọt lên không trung, mang theo hàng ngàn con thủy quái hung hãn nhất,
lao thẳng vào sườn núi Tản Viên với sức mạnh của một quả sao băng. Ta dâng nước lên cao, cao mãi. Nước ngập qua những gốc đa cổ thụ ở chân núi. Nước dâng lên đến tận những hang động sườn non. Ta muốn nhấn chìm cả ngọn núi kiêu hãnh đó xuống tận đáy vực sâu. Ta muốn tên Sơn Tinh kia phải quỳ gối xin tha mạng dưới chân ta. Nhưng Sơn Tinh thực sự không phải là một kẻ tầm thường. Hắn không chỉ là chúa tể của muông thú, mà còn là linh hồn của núi rừng vững chãi. Đứng trên đỉnh Tản Viên lộng gió, Sơn Tinh trông nhỏ bé như một hạt cát so với cơn sóng thần của ta. Nhưng ánh mắt của hắn không hề có một tia sợ hãi. Một tay hắn ôm chặt Mị Nương, người đang run rẩy nhắm nghiền mắt vì kinh hãi. Tay kia hắn vung lên, ném những nắm đất vàng xuống dòng nước lũ hung hãn đang cuồn cuộn ập tới. Kỳ lạ thay, mỗi nắm đất nhỏ xíu ấy khi vừa chạm mặt nước, lập tức phình to ra hàng ngàn lần, biến thành những quả đồi vững chãi chắn ngang dòng chảy. Hắn nhổ từng bụi tre đằng ngà khổng lồ trên đỉnh núi, ném cắm phập xuống lớp bùn lầy, tạo thành những rặng trông khổng lồ, nhọn hoắt, chặn đứng đợt tấn công điên cuồng của bầy thủy quái. Những con quái vật biển sâu quen sống trong bóng tối, lao lên bờ chưa kịp há miệng cắn xé, đã bị những cây tre nhọn xuyên thủng. Máu trào ra nhuộm đỏ cả một khúc sông. Ta gầm lên điên dại. Nước của ta dâng lên 1 trượng. Sơn Tinh lại dùng phép thuật hóa phép cho ngọn núi Tản Viên mọc cao lên 1 trượng. Ta dâng nước lên 10 trượng. Ngọn núi lại vươn cao lên 10 trượng. Ta giận dữ gọi bão tố sấm sét nã thẳng xuống đỉnh núi. Hắn lại bình thản giương một tấm khiên bằng đá tảng rêu phong che chở cho Mị Nương, không để một giọt nước lạnh lẽo, một tia sét oan nghiệt nào chạm vào tà áo của nàng. Hắn phòng thủ một cách điềm tĩnh và hoàn hảo. Sự điềm tĩnh ấy càng làm ta phát điên, nó như một cái tát thẳng vào sự bất lực của ta. Trận chiến đó không đơn thuần là một cuộc đánh nhau bằng vũ lực. Nó là cuộc đọ sức tàn khốc giữa hai thế lực vĩ đại nhất của tự nhiên, thủy và thổ. Cuộc giằng co đẫm máu ấy không diễn ra trong 1 ngày, 2 ngày, mà nó kéo dài ròng rã suốt hàng tháng trời. Cả một vùng châu thổ rộng lớn của Văn Lang biến thành một cái chảo khổng lồ chứa đầy bùn nhão, trộn lẫn với máu thịt và sự chết chóc. Thủy binh của ta chết như ngả dạ trước những trận mưa đá khổng lồ và cọc tre nhọn hoắt từ trên núi liên tục ngã xuống. Hàng vạn xác thủy quái trôi nổi bập bềnh trên dòng nước đỏ ngòm. Nhưng phe của Sơn Tinh cũng chẳng khá khẩm hơn. Những con cọp tinh, gấu tinh giống lên thảm thiết khi bị bầy dao long quấn chặt, lôi tuột xuống đáy nước sâu tăm tối. Đất lở, đá lở, sóng gầm, gió thét, tam giới như đang chìm trong ngày tận thế. Bản thân ta cũng đã mang đầy thương tích. Chiếc áo giáp vảy cá xanh thẳm uy dũng ngày nào giờ đây đã rách bươm, rớm máu. Những luồng tà khí của núi rừng cắt qua da thịt ta, đau buốt đến tận xương tủy. Sức mạnh của ta bị vắt kiệt. Mỗi lần vung đinh ba lên là một lần lồng ngực ta đau nhói như bị xé toạc. Nhưng ta không chịu dừng lại, tuyệt đối không. Trái tim rỉ máu vì tình yêu bị phản bội, vì sự bất công của thiên mệnh đã biến ta thành một cỗ máy hủy diệt, không còn biết đau đớn là gì. Ta dùng chính máu của mình để tiếp thêm sinh lực cho bầy thủy quái. Ta muốn xé nát ngọn núi kia ra làm trăm mảnh. Ta muốn nghiền nát tên Sơn Tinh khốn khiếp đó thành cám. Ta phải giành lại người con gái mà lẽ ra, ngay từ đầu, đã phải thuộc về ta. Mị Nương, hãy nhìn ta đi. Ta đang làm tất cả những điều này là vì nàng. Tại sao nàng không ra đây? Ta gào lên trong cơn gió bão, âm thanh khàn đặc, tuyệt vọng vang vọng khắp các sườn núi. Nhưng không có tiếng trả lời, chỉ có tiếng đá lăn ầm ầm và tiếng sóng vỗ chát chúa. Khoảnh khắc ấy, giữa cảnh hoang tàn đổ nát, giữa mùi máu tanh nồng nặc của cuộc đại chiến, ta chợt nhận ra một sự thật cay đắng. Nước, dù có hung hãn đến đâu, dù có mạnh mẽ đến đâu, thì cuối cùng cũng không thể nào nuốt chửng được cả một ngọn núi sừng sững. Nước có thể bao vây núi, có thể bào mòn núi qua hàng triệu năm, nhưng nước vĩnh viễn không thể làm núi khuất phục ngay lập tức. Đó là quy luật bất biến của vũ trụ. Giống như việc tình yêu cưỡng ép,
vĩnh viễn không bao giờ đổi lại được một trái tim chân thành. Trận chiến ròng rã suốt mấy tháng trời cuối cùng cũng vắt kiệt sinh lực của cả hai vị thần vĩ đại. Bầu trời văn lang mịt mù khói bụi, sấm sét cũng thưa thớt dần, chỉ còn lại những tiếng gầm gừ xa xăm mệt mỏi. Gió thôi rít gào, nhường chỗ cho một sự tĩnh lặng đến rợn người. Ta đứng trên ngọn sóng cuối cùng, cây đinh ba trong tay nặng trĩu tựa hồ như có hàng ngàn cân đá tảng buộc vào. Áo giáp vảy cá vỡ nát, máu xanh thẳm của thủy tộc hòa cùng bùn lầy, nhuộm đỏ cả một khúc sông. Hơi thở của ta đứt quãng, từng ngụm khí mặn chát tràn vào lồng ngực đau buốt. Từ phía bên kia, Sơn Tinh cũng chẳng khá hơn. Tấm áo choàng lông thú rách bươm, khuôn mặt sạm đen vì bùn đất và kiệt sức. Nhưng đôi chân của hắn vẫn bám chặt lấy đỉnh núi, vững vàng như một tượng đài bất diệt. Chính trong khoảnh khắc tĩnh lặng hiếm hoi đó, ta từ từ ngẩng đầu lên, hướng ánh mắt xuyên qua màn sương mù mờ đục để nhìn về phía đỉnh Tản Viên. Ta không nhìn Sơn Tinh. Ta tìm kiếm Mị Nương. Trái tim ta, dẫu đã chai sạn bởi thù hận và sát khí, vẫn đập loạn lên những nhịp đập yếu ớt của một hy vọng cuối cùng. Ta mong chờ điều gì? Có lẽ, ta ngây thơ hy vọng rằng sau ngần ấy tháng trời chứng kiến sự điên cuồng, chứng kiến ta vì nàng mà lật tung cả tam giới, Mị Nương sẽ hiểu được tình yêu sâu đậm đến mức tàn nhẫn của ta. Ta hy vọng sẽ nhìn thấy trong đôi mắt đen láy tuyệt đẹp ấy một chút xót thương, một sự ân hận vì đã bỏ rơi kẻ đang vì nàng mà đổ máu. Nhưng không hề có. Qua màn sương mỏng manh, ánh mắt ta và nàng chạm nhau. Giây phút ấy, cả thế giới xung quanh ta dường như sụp đổ hoàn toàn. Trong đôi mắt trong veo như mặt hồ mùa thu ấy, không có sự xót thương, không có tình yêu, thậm chí không có lấy một chút áy náy. Trong đôi mắt nàng chỉ có sự kinh hoàng tột độ. Nàng nhìn ta không phải như nhìn một kẻ si tình đang tuyệt vọng giành lại người mình yêu. Nàng nhìn ta như nhìn một con quái vật khát máu vừa bước ra từ cõi chết để tàn phá quê hương nàng. Nàng run lẩy bẩy, đôi vai gầy gò co rúm lại. Nàng rúc sâu vào lồng ngực vạm vỡ, nhuốm đầy bùn đất của Sơn Tinh. Hai tay bám chặt lấy áo hắn như tìm kiếm chiếc phao cứu sinh duy nhất giữa biển khơi giông bão. Nàng coi hắn là người hùng, là bến đỗ an toàn. Còn ta chỉ là một tai ương, một cơn ác mộng mà nàng muốn nhanh chóng tỉnh giấc. Ánh mắt hoảng loạn ấy của nàng còn sắc bén và tàn độc hơn hàng vạn mũi giáo cắm phập vào ngực ta. Ta lảo đảo lùi lại nửa bước. Cây đinh ba, biểu tượng quyền lực tối thượng của biển cả, trượt khỏi tay ta, rơi tõm xuống mặt nước đục ngầu, chìm nghỉm mà không để lại một gợn sóng. Một cảm giác trống rỗng, lạnh lẽo bao trùm lấy toàn bộ cơ thể. Ta đã thua. Không phải ta thua Sơn Tinh về sức mạnh hay phép thuật, mà ta thua vì trái tim của người con gái ấy chưa bao giờ và sẽ không bao giờ hướng về ta. Nước dù có sức mạnh hủy diệt thế nào cũng không thể cưỡng ép một tảng đá phải tan chảy vì mình. Tình yêu, hỡi ôi, lại là thứ vũ khí duy nhất trên thế gian này mà bạo lực không thể khuất phục. Ngừng lại đi. Ta thều thào, giọng nói khàn đặc, vỡ nát. Ta chậm chậm nhắm mắt lại. Một giọt nước mắt lạnh lẽo, giọt nước mắt hiếm hoi của một vị thần bất tử, lăn dài trên gò má, hòa lẫn vào làn mưa bụi lất phất của vùng sơn cước. Ta giơ một tay lên, vẫy nhẹ. Lệnh rút quân được ban ra trong sự câm lặng. Hàng vạn thủy binh tàn tạ, rách nát bắt đầu thu mình lại. Nước trên các con sông ngòi dần dần rút đi, trả lại những bãi bùn lầy lội, những xác người và súc vật nằm la liệt. Những ngôi làng chỉ còn là đống đổ nát hoang tàn. Ta quay lưng lại với ngọn núi Tản Viên, lê những bước chân nặng trĩu nương theo dòng nước lùi dần về phía biển Đông. Đường về thủy phủ chưa bao giờ dài và lạnh lẽo đến thế. Bóng tối của đại dương lại bao trùm lấy ta. Nhưng lần này, nó còn đáng sợ hơn gấp ngàn vạn lần. Sự cô độc vạn năm trước đây chỉ là một cảm giác trống rỗng, còn sự cô độc bây giờ là một sự trừng phạt. Nhưng trước khi bóng lưng của ta khuất hẳn dưới làn sóng bạc đầu, trước khi mặt nước khép lại, ta ngoái đầu nhìn về phía kinh đô Phong Châu một lần cuối cùng. Một nụ cười chua chát, méo mó hiện lên trên môi.
Sự uất hận không thể buông bỏ đã hóa thành một lời nguyền lạnh lẽo, một lời nguyền rủa tàn nhẫn được khắc sâu vào dòng chảy của thời gian. Các người lừa dối ta, cướp đi ánh sáng của ta không có được nàng. Thì đời đời kiếp kiếp, năm tháng trôi qua, ta cũng vĩnh viễn không để cho các người được sống trong yên bình. Và lời nguyền của một vị thần thất tình ấy đã trở thành một định mệnh khắc nghiệt bám giết lấy dân tộc này. Hàng ngàn năm qua, bánh xe thời gian không ngừng quay. Các triều đại thay nhau sụp đổ rồi hưng thịnh. Nhưng có một thứ không bao giờ thay đổi. Năm nào cũng vậy, cứ vào độ tháng 7, tháng 8 âm lịch, Biển Đông lại dậy sóng. Gió bão vần vũ kéo mây đen bao phủ đất liền, sông ngòi dâng nước cao cuồn cuộn, hung hãn gầm thét. Người đời gọi đó là mùa mưa bão. Họ lập đàn tế lễ để cầu xin sự bình an. Họ ngày đêm đắp những con đê khổng lồ dọc các dòng sông để ngăn chặn bước chân của ta. Họ nguyền rủa sự tàn nhẫn vô cảm của thủy tinh. Nhưng có mấy ai thấu hiểu được rằng mỗi cơn bão lớn tràn vào bờ chỉ là tiếng khóc nghẹn ngào của một trái tim không bao giờ lành lặn. Mỗi trận đại hồng thủy là một lần vết thương cũ bị xé toạc, nhắc nhở ta về sự thiên vị của định mệnh và sự lừa gạt đê hèn của lòng người. Ta dâng nước không phải vì khát máu hay muốn giết chóc sinh linh, mà đó chỉ là tiếng gào thét tuyệt vọng của một kẻ bị tước đoạt đi ánh sáng duy nhất của đời mình. Một kẻ lang thang giữa đại dương không tìm thấy lối ra. Giờ thì các người đã thấy thủy tinh không hẳn là một con ác quỷ tàn độc như truyền thuyết thường kể. Ta chỉ là một kẻ si tình đến ngu muội, một kẻ không học được cách chấp nhận sự từ chối, không học được cách buông tay. Ngẫm lại mà xem, ở chốn phàm trần của các người cũng vậy. Sẽ có những lúc bạn dốc cạn ruột gan, hy sinh tuổi trẻ, đánh đổi tất cả cho một mối tình, cho một công việc hay cho một ước mơ lớn lao. Nhưng cuối cùng, bạn lại chỉ nhận lấy sự cay đắng vì luật chơi của cuộc đời vốn dĩ đã không đứng về phía bạn. Sự phẫn nộ là điều tất yếu. Cảm giác muốn hủy diệt tất cả là điều dễ hiểu. Nhưng ôm khư khư ngọn lửa căm hờn, ôm khư khư sự thù oán trong lòng, thực chất giống như việc bạn tự tay uống một liều thuốc độc mỗi ngày, nhưng lại ảo tưởng mong kẻ thù của mình phải chết. Ta có sức mạnh vô song rời non lấp biển. Ta có vương triều rộng lớn bao la. Nhưng thực chất, ta lại là một tù nhân đáng thương nhất thế gian. Một tù nhân bị giam cầm trong chính sự cố chấp và thù hận của bản thân suốt hàng ngàn vạn năm không lối thoát. Trái tim ta, giống như tận cùng đáy vực sâu của Biển Đông, mãi mãi lạnh lẽo và không bao giờ thấy được ánh mặt trời. Nếu một lúc nào đó trong đời, bạn đang ôm giữ một nỗi đau không thể vãn hồi, một mối quan hệ đã đi đến ngõ cụt tăm tối, hãy nhớ đến ta. Hãy nhìn vào những cơn cuồng phong vô nghĩa của thủy tinh. Nhận thua chưa bao giờ là một sự hèn nhát. Buông tay là một sự dũng cảm tột cùng để trả tự do cho chính bản thân mình, để những cơn bão trong lòng được tan biến, trả lại mặt biển bình yên rực nắng. Câu chuyện về nỗi oan khuất ngàn năm của thủy tinh xin phép được khép lại tại đây. Nếu bạn yêu thích góc nhìn mới mẻ này và muốn lắng nghe thêm những góc khuất đầy tính người chưa từng được kể của các nhân vật huyền thoại khác, thì Làng Cổ Tích vẫn luôn ở đây chờ bạn vào mỗi cuối tuần. Đừng quên nhấn nút đăng ký và bật quả chuông thông báo để chúng ta không lạc mất nhau giữa bộn bề cuộc sống nhé. Và trước khi màn hình này khép lại, ta muốn đặt cho bạn một câu hỏi cuối cùng. Nếu bạn là Mị Nương, giữa một người mang lại cho bạn sự an toàn vững chãi, bình yên như một ngọn núi đá, và một kẻ sẵn sàng lật tung cả thế giới, chống lại cả định mệnh, dù hóa thân thành ác quỷ cũng chỉ vì yêu bạn, bạn sẽ chọn ai? Hãy để lại bình luận cho ta biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở câu chuyện tiếp theo.